Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Người nó cũng mi nhon, cái mỏ chề chề cũng dễ thương. Người thì mặt thì mụn nè, người thì ốm nè. 23 lần là thất bại. Lúc đó thì mấy cô bu, lúc thì mấy anh BD bu. Chúng ta hãy cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng đầu tiên. Mời em giới thiệu về mình. Dạ em chào chị Hồng Vân và em chào anh Quốc Thực. Em tên là Trần Ngọc Cường, năm nay 26 tuổi và hiện em đang làm nhân viên marketing. Còn em? Em tên là Nguyễn Hải Bạch Yến, năm nay em 26 tuổi. Hiện nay Yến. em đang là nhân viên văn phòng. Ai cha, rồi quen nhau làm sao ta? Dạ, cái thời mình còn là sinh viên á anh, thì em làm trong cửa hàng thức ăn nhanh. Thì nhiệm vụ của em là đào tạo những cái nhân viên mới. Và trong một cái buổi đào tạo thì em gặp cô bé này. Cô bé này đi đúng giờ thì em không gặp đâu, tại cái buổi đào tạo đó đi trễ chắc ngủ trễ hay gì đó. Em nhìn qua thì em thấy có con bé nào đi trễ vội vàng, nhưng mà nói chung là lúc đó người nó cũng mi nhon, cái mỏ chề chề cũng dễ thương. Thế cái con bé này bằng tuổi vậy đó thì con bé này có con nít không hay là Hồi trước mà em gặp á là em tưởng nhỏ hơn em 2 tới 3 tuổi. Vì sau khi quen rồi mới biết là bằng tuổi đúng không? Dạ Dạ, không, đúng em bị dụ. Ví dụ tội nghiệp ghê nha. Ảnh nhắn tin làm quen với em, mà lúc đó em không biết ảnh là ai hết đó, nên vô chỗ làm em cứ đoán người này người kia, mà ai cũng đẹp trai hết chị. Mình đẹp mà. Cái tự nhiên cái lúc mà em biết được ảnh, cái em cũng hơi bị sốc. Ảnh Tại xấu. sao? Xấu à? Dạ. xấu hả? Hồi xưa ảnh ốm nhôm nhách có 51 kg thôi. Vậy hả? Dạ. Ủa, ốm là xấu đó hả? Mặt mụn, hồi xưa mấy đứa bạn hay gọi là Cường Kim Cương á, là mụn nhiều quá. Cái nhan sắc này là nhờ công lao của em đúng không? Nhìn hai người như vậy thì là ai là người để ý ai trước? Dạ, em là người để ý trước. Thì mình cũng làm lâu năm, mình giữ cái danh sách thì mình bắt đầu mình tìm tên, số điện thoại để mình nhắn tin làm quen. Đưa số điện thoại nè, mình về mình cầm số mình vui quá mình nhắn: hôm nay em đang làm gì đó. Có tin nhắn đáp trả lại: em đang đi làm nè anh, nhắn tin em có gì không? Nói ủa, coi lịch hôm nay Yến nghỉ mà. Biết nhắn tin lộn người. Tức quá mình chạy xe lên mình lấy số lại, nhắn lại mình làm quen. Tức là nhắn lộn người. Có nghĩa là thầm thương trộm nhớ mà lộn tên. Rồi Yến cho liền luôn không, hay là có phải là ra điều kiện là anh muốn lấy số điện thoại của tôi thì anh phải như thế này thế kia? Dạ không, ảnh xin cái chị mà huấn luyện cho em á. Chứ không có gặp trực tiếp em xin? Dạ đúng không, em đâu có biết mặt ảnh đâu anh. Cái tối đó em đang ở nhà, trời mưa mà em được nghỉ. Cái có tin nhắn tới: em đang làm gì vậy? Mà bình thường á là em không có trả lời tin nhắn số lạ. Cái tự nhiên bữa đó không biết sao cũng rảnh quẩn, cái nhắn lại: đang ở nhà mà ai vậy? Cái trả lời: anh Cường nè. Vậy thôi chứ em không biết mặt. Lúc mà gặp mà thất vọng hả? Chị mà làm mai cho ảnh cho em á, thì cái chị đó chị lại nói là em cứ nhìn kỹ đi, nó đẹp lắm, nó dễ thương lắm, nó baby Tìm lắm. ẩn anh. Em nhìn hoài, tìm giờ mới ra. hoài anh, em không thấy gì đẹp hết á. Người thì mặt thì mụn nè, người thì ốm nè, râu thì cọng dài cọng ngắn, nói chung là không có được cái gì hết á. Rồi khi mà gặp nhau rồi thì tỏ tình sao Cường? Em tỏ tình là vào một buổi đêm, sau 23 lần là thất bại. Cái Tỏ gì tình em 23 lần? tỏ tình 23 lần Dạ đúng rồi. mà thất bại cả 23 lần. Dạ đúng rồi. Trời ơi, Yến xem ác cho Yến hả? Em đẹp mà anh. Có chứ em đẹp có quyền. Trời ơi sao mà em kiên trì dữ vậy? Dạ thì em thấy dễ thương rồi chịu khó, người hiền lành, nói chung là mình nhắm rồi. Cái chiến lược của mình là phải là coi như là kiên trì, mưa dầm thấm đất, lâu dài đó. 23 lần bị từ chối, tức có nghĩa là lần thứ 24 thành công. Dạ đúng. Lý do sao thành công? Anh nghĩ là sẽ rất ngoạn mục. Mấy lần trước á, thì em cũng để ý anh cũng hiền lành dễ thương, nhưng mà gái bu nhiều quá chị, thấy người ta nhiệt tình với mình quá, các em cũng sợ nhiều khi cái gì mà nó nhanh quá thì nó cũng mau tàn. Cho nên em cũng từ từ em để ý thôi, chứ em chưa có vội vàng nhận lời. Mà thường là chia tay nhiều hơn. Thôi giờ kể lại cái lần tỏ tình thứ 24. Thì cái lần thứ 24 đó thì ảnh mới chở em đi ra hồ con ruồi chơi, ăn uống này nọ dụ em mà. Cái xong rồi mới nói với em là bây giờ anh làm cái gì thì em mới tin là anh thương em. Cái em mới nói là thôi vậy thôi nhảy hồ con ruồi chơi. Nói vậy thôi, cũng gần 12 giờ đêm rồi mà bữa đó là trời lạnh lắm. Mà nước hồ thì dơ kinh khủng. Em chưa kịp nói xong gì hết thì anh đã nhảy xuống rồi. Nhảy xuống hồ con rùa rồi đứng ở trầm mình ở dưới hay là có bơi lội gì không? Lúc đó em nghĩ là thôi cái lần này là vất vả cú chót rồi. Mình nói phát là em cứ nghĩ là giờ sao mà kêu mình có thể chạy ra đường với xe tông mình được, hay là kêu mình làm cái gì đó điên cuồng được. Nói anh nhảy xuống hồ con rùa.
Mừng không? Nhẹ quá. Quá nhẹ. So với cái lần quyết định đó là quá nhẹ. Chơi luôn. Em nhảy xuống luôn. Mà em đâu có để anh đứng yên chị. Cái em bắt anh bơi vài vòng nữa. Trời đất ơi. Cái em bơi 2 kiểu. Trời Em ơi. bơi 2 kiểu, em bơi chó với bơi ngựa. Lúc lên bờ thì ướt nhẹp thúi quắc vậy đó. Có đưa về tắm rửa cho ảnh không hay như Dạ nào? không, đứng hai đứa sến hồi nữa thì em mới thấy ảnh lạnh, ảnh run. Thấy cũng tội, nó thôi giờ thôi anh thấy anh cũng dễ thương nên thôi mình quen nhau cũng được. Bắt đầu từ bây giờ là hai đứa em chính thức quen nhau. Thì em mới ảnh chở em về. Thì lúc đó anh tự về luôn, em đâu biết đâu. Ủa mà nay lấy về hả? Dạ kệ ảnh chứ. Mỗi đứa đi một xe hả hay sao? Dạ không, ảnh chở em. Trời ơi, em ngồi đằng sau lưng mình chịu nổi luôn hả? Mùi hương. Lỡ lúc đó thì mình cũng thương rồi chị, nên không thấy gì hết. Mà em thấy lúc đó thơm lắm. Dạ, thơm nó lân lân. Rồi các bạn từ đó là quen nhau. Dạ. Đúng chưa? Rồi quen bao lâu thì mới cưới? Dạ 4 năm tụi em mới cưới. Trong lúc mà yêu nhau thì có cái chuyện gì vui vẻ không? Trời, quen khi mà chính thức quen với ảnh á, em phải đấu tranh tư tưởng mệt lắm anh. Lúc á thì mấy cô bu, lúc thì mấy anh BD bu. Em mệt mỏi lắm anh. Không dám thả đi đâu hết á. Bên này thì cũng rất là nhiều người. Em là phải đi là cũng như là dằn mặt. Giống như là đi chơi với ai là em đi ngồi gần kế bên vậy đó. Có một lần em nói là rủ đi uống trà sữa thì nói là thôi em mệt em về nhà. Cái mình cũng nhớ quá, mình chạy qua nhà kiếm. Nói là ủa Yến nó chưa về con ơi. Đó, thấy bực mình rồi đó. Đó mình đi điều tra, đi uống trà sữa với trai. Không, lúc đó là tụi em chưa có chính thức quen, cũng là khoảng lần thứ 10 mấy chia tay thôi. Mà trai đó là trai nào? Trai làm trẻ hơn chung, em. trẻ hơn 2 tuổi. Bực Mà bội ngồi quá. trên lầu rồi anh ngồi trong kẹt luôn mà cũng vô thấy nữa em. Vô làm gì? Vô ngồi đó nhìn em đắm đuối xong đi về. Vậy á, tụi em á quen nhau được 4 năm Dạ. Dạ. thì làm đám cưới. Dạ. Cưới đâu được mấy năm rồi? Dạ gần 2 năm rồi chị. Gần 2 năm rồi. Có em bé chưa? Dạ chưa. Rồi tính xấu của vợ em là gì? Trước lúc cưới thì mình cứ nghĩ là một cái khung trời màu hồng. Mình đi làm về là sẽ có vợ pha cho một ly trà, mình ngồi mình xem tivi, rồi hai vợ chồng cùng ăn uống. Rồi bây giờ giặt đồ nấu cơm rửa chén quét nhà, dọn dẹp Phải nhà đâu cửa. chị. Là em. Dạ em. Dạ không, anh nói quá đó anh. Tức là anh lúc nào cũng dìm hàng em trước mặt người khác hết á. Tức Có là không? Có dìm hàng không? Không, em ít dìm hàng lắm nhưng mà không, vợ hồi mới em cưới á là ảnh cũng em với ảnh có thỏa thuận với nhau á, nếu mà em rửa chén á thì ảnh có thể giúp em là tráng lại hay gì đó. Lau nhà thì xách nước cho vợ hay sao đó. Đầu thì đúng như vậy thì cái về sau hả em làm thấy cha luôn. Em nói nghe nè, hai vợ chồng ở nhà chắc lúc nào cũng vui vẻ không bao giờ cãi nhau hả? Dạ Dạ không. không, em cãi suốt ngày luôn. Cãi về vấn đề gì? Thì Vợ em á mấy cái là vặt vảnh gì đó chị. hay quan trọng hóa vấn đề. Ví dụ như nấu cơm xong có 2-3 cái nồi dơ, nói anh ơi rửa giùm em ngồi em nói là thôi mình ăn cơm xong rồi dọn chén anh rửa một thể luôn. Cũng bắt em rửa cái nồi xong ăn cơm rửa chén rồi rửa 2 chập. Không, em Đó, giờ dễ thì nó thương quan trọng hóa vấn đề như Chứ em vậy đâu thì phải em là kêu cứ- anh rửa cái nồi, em đâu có nói vậy đâu. Anh ơi rửa em cái nồi với. Nói là dễ thương nhẹ nhàng vậy. Rồi xong sao? Vậy thôi rồi đâu sao cãi nhau được? Thì lúc Dạ ăn không, mỗi cơm lần á, mà em nhờ ảnh á, lúc nào cũng là đợi anh chút anh coi đá banh, đợi anh chút anh coi tin thể thao. Mà mấy cái đó thì em nghĩ là coi lại cũng được, có sao đâu. Như vậy là coi như cãi nhau đó. Mới đầu là nói qua nói lại bình thường thôi, cái sau không ai chịu nhịn ai hết là cãi lộn. Mỗi lần cãi như vậy thì cái thời lượng cãi là bao lâu? Khoảng chắc hơn 2 tiếng. Trời ơi, lời văn đâu ra mà nhiều dữ vậy? Trời đất ơi. 2 tiếng đồng hồ mà cãi nhau, không lấy lời đâu ra mà cãi luôn. Bà cầm ram thì mình cũng cầm ram lại. À. Rồi lát nữa bà giận thì bà im lặng. Thì mình biết cái tính là mình sẽ ôm từ phía sau và mình xin lỗi thì sẽ bỏ qua, nhưng mà giận quá cái ôm cái buông tôi ra nghéo, buông tôi ra, tôi không muốn làm vợ nữa. Đó, đó là cái vợ nữa. cái mình bực quá mình lại cầm ràm tiếp, rồi lại cãi nhau tiếp. Cãi nhiều nữa. Cứ cãi qua cãi lại trong 2 tiếng đồng hồ. Vậy thì cái gì làm cho im lặng? Khi mà em quyết định là coi như là ngừng cuộc chiến này là em lao vô em ôm cứng ngắc luôn á, từ từ cũng sẽ nguôi. Hai người là ở chung với mẹ chồng đúng không? Dạ. Ủa cãi nhau vậy rồi mẹ chồng Dạ có lần có lần. nghe. dạ không, về nhà chồng thì tụi em ít cãi hơn, cãi thầm kín hơn. Một là kéo nhau ra đường. Mà có khi nào mà mẹ chồng em nghe cuộc Dạ cãi vã có, không? gần đây nhất là cũng vụ ăn uống thôi. Vụ đi chén nè. Không phải, anh rồi. Cái bữa đó ăn á thì anh ăn nhiều quá, cái em mới kêu ảnh là thôi anh ăn bớt lại đi, anh cũng mập quá rồi. Tại anh nói anh mập nên kêu em kiềm chế lại. Mới vừa nói vậy đó, cái anh để cái đũa cái rầm lên bàn, cái nói ăn cũng không cho ăn nữa. Nói qua nói lại hồi cái kéo nhau lên lầu nói tiếp, hai đứa cãi lộn hồi cái em đòi đi về nhà mẹ em. Cái ảnh đập tay vô tủ cái rầm. Cái mẹ chồng em tưởng ba chồng em té, tại ba chồng em đang tắm ở trên lầu á. Cái lật đật chạy lên, anh phát hiện ra hai đứa cãi lộn mới la hai đứa, nhưng mà thường là ở nhà là bên em
còn ảnh mới là tội đồ. Thì em không sướng. Tức là bên em. Dạ, phải đúng không? rồi. Vậy là có đồng minh đi. Dạ. Rồi bây giờ lấy nhau xong rồi á thì em thấy chồng em có bộc lộ những cái tánh xấu nào mà lúc mà yêu nhau em không phát hiện không? Ảnh là nhõng nhẽo với lại hay lẫy. Hồi đó quen ảnh là lúc mà em đã thương ảnh rồi á, lúc nào cũng phải tặng hoa cho ảnh hết á. Trời. Bây giờ tôi đang muốn coi là giới tính của chồng em. Dạ không, tại vì em cũng đâu có yêu cầu tặng hoa, nhưng mà tự nhiên lên tặng hoa thì mình lấy đi, Lúc nào ăn đưa cơm hay là mang cơm hộp hay là những cái bánh nhỏ nhỏ em lúc nào cũng để hoa trọng hết. Ồ vậy nói chung hả? là lãng mạn hơn em. Còn vợ em có cái tật xấu gì không? Thì vợ em là chỉ có quan trọng hóa những cái vấn đề nhỏ nhặt thì nó quan trọng hóa lên, với lại hay càm ràm vậy thôi. Đôi khi một cái lỗi của mình mà 6 tháng sau vẫn còn nói. Em mong muốn thay đổi lớn nhất ở chồng là em muốn chồng thay đổi như thế nào? Dạ, em muốn ảnh là bớt lẫy với bớt nhõng nhẽo, với lại quan tâm em nhiều hơn một chút. Còn em muốn vợ thay đổi Dạ, gì? đừng có bó buộc chồng mình quá. Có nghĩa là bớt quản lý cái thời gian với lại các mối quan hệ với bạn bè, về cái sở thích của chồng, một gọi là chiều chồng chút xíu. Chồng thì quan tâm vợ, đừng có để vợ có một cái cảm giác là em mê những cái môn giải trí của em hơn là vợ, đúng không? Tại cái đó chạnh lòng lắm, đúng không cưng? Dạ. Giờ cái kia nó là một cái gì đó mà nó không hiện hữu, không song hành với anh suốt cuộc đời, không lo lắng cho anh. Dạ đúng rồi. Đây là con mắm này nè hả, mà anh có chuyện gì là con mắm này không á. Câu này em cũng hay nghe lắm. Đó, đặt xuống hàng thứ vậy là đâu có được, đúng không? Chúc tụi em hạnh phúc. Ok. Cảm ơn chị. Cảm ơn em. Con trai mà không có bị cái tật mắm gái là được rồi. Lần tới lần lui làm này làm kia cái nó hồi giả bộ quên luôn. Em phải đi chích ngừa một lần á. Đi lấy nọc lần nữa. Cái ôm vợ đè nặng quá cái vợ đạp ra. Và bây giờ xin mời quý vị cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng tiếp theo. Chào hai em. Rồi mời em giới thiệu với mình đi. Em tên là Ngọc Giàu. Hiện tại thì chị ở nhà chăm con. Đó còn em. Dạ chào chị em Dân với anh Quốc Thuận. Dạ chào khán giả. Em tên là Lê Hoàng Ngũ, nay 25 tuổi, đang là nhân viên kinh doanh. Hai em là gặp nhau trong trường hợp nào? Gặp nhau á thì trong một cái game online. Thì cái game audition nhảy á là lúc đó thì em cũng nhảy rồi vô đại một cái phòng nào đó. Cái trong đó thì có bà xã em với một người bạn nữa đang nhảy. Thì lúc đó em vô thì em cũng nói một câu cho nhảy đứng nhất một dáng nha. Dạ cái vợ em mới nói thích thì đứng được thì đứng. Dạ rồi cuối cùng thì cũng đứng nhất. Rồi lúc đó dạ mới thêm bạn rồi mới nhắn tin rồi chat qua chat lại. Tức là nhất là do em được nhường hay là không. do tài năng thực sự? Dạ tài năng thực sự em cũng kết ngay cái tài năng đó. Như vậy thì ai là người tỏ tình ai trước? Dạ thì cũng không có tỏ tình gì hết vậy. Không có tỏ tình gì hết à? Rồi sao đến được với nhau? Trong cái buổi hẹn với bạn của vợ em là đi nhảy chung vậy đó. Xui cái là cúp điện. Cái nhầm ngày đó cũng sinh nhật một bạn khác luôn. Cái bạn đó mới nói rủ em là đi lên luôn, sẵn cho hai đứa gặp mặt bất ngờ vậy đó. Rồi em mới đi theo. Đi lên thì ngay tới chỗ hẹn á, thì thấy một cô bé cứ đứng nhảy quắc vậy nè. Đó rồi em mới nhìn qua sau lưng thì em thấy bạn cũng quắc lại chào lại thì mới biết là vợ em, mà với em không biết là em đi chung. Rồi cái ấn tượng sao? Gặp anh này thì thấy ảnh mặt thì mụn quá trời luôn. Da anh thì đen mà ốm nhách à. Xấu lắm nên là không có biết ấn tượng gì đặc biệt hết trơn. Vậy á? Cũng không có thích ảnh nữa. Nên là nói là trời chắc kỳ này thôi chắc không có quen đó, chia tay thôi. Cái mà lúc đó là trước đó là đã kết bạn và làm đám cưới trên Âu nữa. Cũng kêu ông xã bà xã tùm lum. Trên cái game cái đó là game đó. họ đã là ông xã bà xã nhau rồi. Em gặp vợ em có kết liền không? Dạ thấy dễ thương, kết liền ngay lúc đó luôn. Kết liền luôn đúng không? Cái người mà em đeo đuổi là em. Mà em lại không chịu tỏ tình với người ta. Dạ lúc đó là em tự chủ động luôn. Chủ động luôn hả? Lần đầu tiên gặp cái hai đứa ngồi kế nhau á, ảnh hiền khô tính tình hiền lắm mà không có nói gì hết trơn á. Em nói là trời ơi, sao đàn ông con trai gì mà đi chơi với gái mà ngồi im ru á. Cái em cũng thấy tính tình cũng được. Nói con trai mà không có bị cái tật mắm gái là được rồi. Thấy tính tình cũng dễ thương nên là cái em nắm tay, chủ động nắm tay anh luôn.
Có phải là do em không bám gái hay là do em gặp cô này em cố tình em gồng người lại em diễn không? Dạ do tính của em đó giờ vậy anh. Nhát gái đúng không? Ấn tượng không có cái gì mà hoàn hảo trong mắt em, mà tại sao em lại chủ động em nắm tay em yêu vậy? Dạ nên cái ấn tượng, cái bề ngoài á, thì không có ấn tượng, nhưng mà em thì lại thích cái tính tình của ảnh á. Ảnh hiền á. Chứ Tại không đó phải- giờ quen mấy người đàn mám gái không, đi cứ ôm sờ mó mó. Thành ra là Em dị ứng hiền rồi, quá. dị ứng. Dạ, dạ. Vậy thì trong lúc mà yêu nhau chắc chắn là rất là vui vẻ và hạnh phúc đúng không? Vui thì cũng vui mà cũng chia tay cũng 3 lần. 3 lần nữa hả? Ai Yêu nhau ai chủ động chia tay? Dạ. Dạ em em. chia tay không? Tại 3 lần đều là em do em hết. dạ đúng rồi, khoảng thời gian mà yêu trong thời gian chia tay 3 lần á là cũng 3 năm vậy đó. Là 1 năm chia tay 1 lần đúng không? Dạ không, vài tháng chia tay một lần. Dạ, Lần lâu không? dạ một lần cũng 2-3 tháng. Tại tính ảnh hiền quá, đi chơi á không nói gì hết trơn á, có mình em nói rồi, nói từ đầu đến cuối luôn. Cái mỗi lần hỏi ảnh gì cũng xong rồi đúng rồi, xong rồi lâu lâu thì cười, còn không là không hỏi, không nói gì hết trơn á. Có nghĩa là chia tay là vì hiền quá phải không? Dạ đúng rồi, hiền lắm. Cái Rồi. xong cái nói trời ơi, sao đi chơi vậy chán quá, thôi chia tay. Rồi làm sao mà quen lại được? Dạ ảnh mới nói là thôi cứ rút kinh nghiệm, mai mốt đi chơi anh nói nhiều nữa để anh cái gì anh tạo cho em tiếng cười. Xong rồi mấy lần sau cũng vậy nữa, chia tay lần thứ 2 cũng vậy. Rồi lần thứ 2 thì ảnh làm sao mà lại gắn lại? Rồi cũng hứa vậy nữa. Rồi Nữa. còn lần thứ 3? Quen thời gian em thấy nhàm quá, tại vì cũng vậy hoài, cái em mới nói là dứt khoát hẳn luôn là không quen nữa. Nên xong rồi ảnh mới nhắn tin với em, ảnh nói là vậy thôi, vậy cho anh gửi lời chúc sức khỏe tới ba em, tới mẹ em với lại con chó nhà em nữa. Trời ơi. Vậy chắc có lẽ là con chó nhà em nó đặc biệt lắm không? Bởi vì Vậy đâu, anh bị nó cắn, anh qua nhà chơi anh bị nó cắn hết lần trời ơi, rồi. không lẽ tôi té cái nữa nha. rồi em đọc cái tin nhắn đó thì em thấy là Vậy là- ảnh này anh quá chân thật quá là quay lại Đúng rồi, nó trời sao có người nào mà tốt tới nói vậy, chúc tới con chó nhà mình. Cũng đó cũng suy nghĩ trong lòng, cũng bắt đầu lung lay. Anh đâu có lỗi gì đâu đúng Dạ, không? đúng Chỉ rồi. có là hiền quá thôi mà. Ê, mỗi lần chia tay vậy có khóc không? Cũng có lần cuối thì có. Dạ. Khóc Lúc mà nhắn tin đó là có khóc. Dạ. Trời ơi em xúc động ở cái chữ nào mà em khóc vậy? Sức khỏe của ba em, má em, của em và con chó nhà em nữa. Chắc là ngay cái lúc đó là em tưởng tượng lúc nó cắn em phải không? Đúng Phải không? buồn quá không? Đó, đã mất hết rồi còn bị con chó nó đập cho một cái nữa. Cho nên là Phải đi chích ngừa một lần. Vậy hả? Đi lấy nọc lần nữa. Trời lấy nọc. tội nghiệp quá. Rồi xong bao lâu thì hai em lấy nhau? Quen nhau cái lần cuối quen lại thì cũng 2 năm sau thì cưới. 2 năm sau. Nè, rồi Nhưng mà từ đó đến bây giờ là chồng em đã bớt hiền chưa? Dạ cũng chắc cũng vậy à. Cũng nhiều khi chở vợ đi đâu mà đoạn đường xa lắm, ví dụ từ Vũng Tàu về cũng không nói tiếng nào á. Cái là cắm đầu cổ chạy vậy thôi à, không thèm nói gì hết trơn á. Cái em ngồi sau lưng nói ủa anh sao anh nói gì giờ, nói hơi buồn ngủ à, thôi để chạy đi. Chạy xong cái hồi chạy chịu hết nổi, đắp vô lời nó ủa làm gì vậy, thôi để ăn sân gươm cái đã. Còn không mình em cái em đó hồi sau lưng em bắt chuyện này em nói, bắt chuyện kim nói cho anh đỡ buồn ngủ rồi. Em sao vậy? Em không hứng thú để có cái gì để mà nói được hả? Dạ thì cũng lúc chạy cũng không nghĩ cái gì nói. Sao không nói ta? Ở Lúc nhà lấy nhau không- rồi là có nói nhiều nữa không? Dạ Có- không. Cũng y vậy Vậy luôn. luôn Dạ hả? cũng vậy Thôi giờ luôn. gì đi. Ở nhà không nói rồi. Thôi giờ đến với chương trình làm ơn khui cái miệng ra nói nhiều chút xíu đi. Nha. Còn bây giờ mình khui cái này là em nghĩ là sẽ nói khí thế nè. Vợ em tật xấu là gì? Nói nhiều lắm rồi. Nói nhiều. Thì đúng rồi trời Ai ơi. biểu em không nói? Ai biểu không nói thì bảo phải nói nhiều đi Thôi đó. phải nói bù luôn chứ. Trời ơi kể cái nổi dịch. Trời ơi, chứ mà hai vợ chồng mà cùng không nói, trời ơi cái chùa bà đánh nữa. Nói gì nữa? Rồi hay cằn nhằn mấy chuyện nhỏ nhặt cũng lèm bèm nữa, cằn nhằn nó hoài. Rồi còn gì nữa không? Kêu làm cái gì cái ngồi nhầm tới lăn lui làm này làm kia, cái nó hồi giả bộ quên luôn. Em phải chạy lên em làm. Mà trong lúc em làm em có nói không? Em không nói à. Không nói gì. Làm đi đi nó chào Trời ơi, em út ức em cũng không nói, em vui vẻ em cũng không nói. Trời ơi thiệt á. Một thời gian nữa mà em cứ tiếp tục vậy là vợ em nó bị điên đó. Tại đúng không? Đúng không? Bị trầm cảm á. Anh hỏi nè, ví dụ ở nhà em ít nói nhưng mà với bạn bè
em có nói nhiều không hay là em cũng ít nói gì luôn? Bạn bè thì thân thiết lắm nhưng mà nó nhiều không cũng vậy. Nhiều lúc em cũng ganh tị với bạn anh lắm. Anh nói chuyện với bạn anh nói em thấy con nói quá trời nói luôn, rồi sao về nhà với em không nói gì hết trơn. Trời ơi. Không, thực ra thì á, là mình nói chuyện với bạn mình á, dễ cởi mở hơn là nói chuyện với vợ hoặc với chồng. Vợ chồng á, mỗi người có một cái thế giới riêng mà nếu như không có một cái sự đồng cảm hoặc một cái chung nào á thì là không có gì để nói nhau đó. Cái vấn đó là vấn đề gọi là tất cả các cặp vợ chồng đều cảm thấy là để vượt qua được cái đó nó rất là khó. Bởi vậy nhiều lúc em cũng bắt chuyện với anh á. Khơi Lời dạ đúng rồi. Anh cũng ậm ừ vài câu rồi thôi à. Theo em cái tật xấu của chồng em là cái gì? Mê bóng đá, có cá độ nữa. Ồ, mê cá độ nữa hả? Mê cá độ mùa World Cup á. Em thấy cá độ em mới nói là thôi anh bỏ đi. Mấy cái này chơi mất công mà nhỏ nhỏ, mốt lớn chơi lớn nữa mình bị đâm ra ghiền á. Cái cũng giấu em chơi, nhắn tin qua nhắn tin lại, tụi em không hiểu. Em hiểu hết mà. Cái em nói không nghe. Cái em bữa tối đó em tức quá, em đi xuống nhà sau dưới nhà em nói với ba chồng. Nói ba con biết anh Hữu anh chơi cá độ với các bạn gần nhà. Con nói hoài nó không nghe. Ba có gì ba lựa là ba nói với ảnh giùm con. Cái ba mới nói là để từ từ ba nói nó, ba lựa là ba nói với nó. Cũng bỏ, từ từ bỏ. Giờ là bỏ hẳn chưa? Giờ hết mê đá banh luôn. Hết mê đá banh luôn? Hết mê luôn à? Là Nhưng mà hết mê nhưng mà bỏ cá luôn chưa? Bỏ cá luôn. rồi ngoài ra còn cái gì nữa? Hay vô tâm bỏ bê vợ con. Ảnh nhà ảnh ngủ, ảnh ôm gối ngủ mình ảnh à. Anh không thèm ôm em. Tại sao, lý do? Em con một, cái nhà ngủ có con mình, cái cứ ôm gối ngủ đó giờ quen. Trời ơi, vợ ôm vợ sướng hơn ôm gối chứ bộ. Ôm vợ đè nặng quá cái vợ đạp ra. Ôm gối ngủ. Ôm tay thôi gác nguyên chân bụi qua luôn. Ôm với ôm mà em, mà nhìn em lại như con thỏ bông nữa. Bởi vì ôm là phải gác thôi nó mới ra cái thế với ôm, đúng không? Em biết sao không? Thực ra vậy nè, từ lúc mà yêu nhau á là cái tỷ lệ mà nói á để trao đổi, để mà đồng cảm, để mà chung lý tưởng á gần như là 100%. Xong bắt đầu yêu nhau tìm hiểu đến hôn nhân, cái tự dưng ấy cái lý tưởng với lại là cái quan điểm bắt đầu nó tách ra khác nhau, xong rồi mỗi người một hướng, xong bắt đầu cái sự mà chung tự nhiên cái bớt nói chuyện với nhau nhiều. Rồi đến khi mà lớn tuổi đó thì gần như là không còn gì để nói chuyện với nhau nữa ngoài cái vấn đề cằn nhằn cử nhữ mà ông ơi sức khỏe chứ vừa không ấy rồi xong rồi bà nói nhiều quá rồi ví dụ thế. Ý chị đương nói đây cái tần suất mà để vợ chồng mà không nói được nhiều với nhau là càng về sau cái việc đó nó càng nhiều hơn. Cái vấn đề của vợ chồng em thực ra tưởng nhỏ mà không phải nhỏ đâu nha. Nếu như mà em vẫn tiếp tục ít nói như vậy và vợ em mà cứ tự nói mình ơn vậy thì sẽ có hai hướng đều là mang tính tiêu cực hết. Một người nói quá nhiều cũng bị tự kỷ, mà một người nói quá ít cũng bị tự kỷ luôn. Thì chị thấy như vậy, cái trường hợp của vợ chồng em đương nhiên công việc khác nhau, không có cái gì để mà chung trong cái công việc của mình để mà mình bàn bạc. Thì bây giờ có hai cách. Thứ nhất là mình có những người bạn chung, có những người bạn chung của cả hai vợ chồng rồi cái mình đi chơi chung đó, thì từ từ cái mối quan hệ nó cởi mở ra thế này thế nọ kia. Mình sẽ cảm thấy thông qua những cái buổi đi chơi với bạn bè như vậy thì vợ chồng sẽ xích lại gần nhau hơn và sẽ có cái để nói chuyện với nhau. Dạ đi chơi chung với bạn cũng không nói nữa. Em cứ phải giống như bây giờ nè, hai đứa em sẽ cùng tìm một cái sở thích chung. Chị nói ví dụ tối trước khi đi ngủ hai vợ chồng coi một bộ phim, trong cái bộ phim đó nó sẽ có cái để tụi em tranh luận, mà ngày 1, ngày 2, tuần này qua tuần nọ, ngày nọ qua ngày kia, tự nhiên nó thành một cái thói quen mà không bỏ được của hai vợ chồng. Tụi em xích lại gần nhau hồi nào tụi em không biết. Mà phải như vậy chứ không thì cái khoảng cách nó càng ngày càng xa, cái hố nó càng ngày càng sâu, rất là nguy hiểm. Dạ cảm ơn chị. Cảm ơn em. Và sau đây là phần kiểm tra Huy Ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Đầu tiên đó chính là một sản phẩm đến từ Toshiba. Đó chính là một TV LED Smart trị giá 30 triệu đồng. Và món quà thứ hai cũng là một món quà đến từ Toshiba. Đó chính là một chiếc tủ lạnh trị giá 20 triệu 950 ngàn đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bếp ga âm kiến và một máy hút khói diệt khuẩn Kikwa. Trị giá của bộ sản phẩm này là 4 triệu 500 ngàn đồng do công ty Mekong tài trợ. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi. Bây giờ chúng ta đến phần kiểm tra hiểu ý. Hai em quay lưng lại đi. Chồng bạn thích đeo caravat màu gì nhất?
Yến có biết chồng mình thích đeo cà vạt màu gì không nha. Bây giờ bắt đầu 1, 2, 3 quay ra. Vào tiếp. Hay. Cặp này nghe. 1, 2, 3. Màu hồng, màu xanh. Rồi trớt quớt. Hai vợ chồng em sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu: đỏ, vàng, hồng, xanh. Màu nào? 2, 3. Màu đỏ. Còn vợ chồng em? Màu gì? Màu gì? Màu xanh. Xanh. Để coi cước chùi nồi thuộc về ai nha. 1, 2, 3. Cái nào? Bây giờ nè, tôi đếm 1, 2, 3 là mở lên nha. 1, 2, 3. Xin chúc mừng cặp vợ chồng của Giao và Hữu đã may mắn nhận được một chiếc TV của Toshiba trị giá 30 triệu đồng. Và không quên chúc mừng cặp vợ chồng của Yến cũng đã may mắn nhận được một chiếc tủ lạnh trị giá 20 triệu 950 ngàn đồng. Kính thưa quý vị, trước khi chúng ta đến với chương trình cũng rất là hấp dẫn 1001 chuyện, thì thời lượng dành cho chương trình Vợ chồng son xin nói lời tạm biệt. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.